Chào quý vị đã quay trở lại với điểm tin quốc tế phát sóng vào lúc 20 giờ trên các nền tảng của FBNC. Những căng thẳng mới nhất giữa hai cường quốc kinh tế thế giới tiếp tục sẽ là điểm nóng của bản tin ngày hôm nay. Trong khi căng thẳng ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương không ngừng gia tăng, thỏa thuận tàu ngầm mới nhất giữa Mỹ và Úc có thể khiến Trung Quốc có thêm lý do để bành trướng sức mạnh quân sự, gây lo ngại cho các nước láng giềng châu Á. Ba nước Mỹ, Anh và Úc tuần trước đã công bố thỏa thuận an ninh AUKUS. Theo đó, Úc sẽ được chuyển giao công nghệ để đóng ít nhất 8 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Thế nhưng thương vụ này đồng nghĩa với việc hợp đồng trị giá 40 tỷ giữa Úc với tập đoàn Naval Group của Pháp để đóng 12 tàu ngầm diesel điện sẽ bị hủy. Tức giận, Pháp cho rằng bị đồng minh đâm sau lưng và lập tức triệu hồi đại sứ nước này tại Canberra và Washington. Theo giới quan sát, cuộc khủng hoảng ngoại giao giữa Paris và Washington có thể là cơ hội tốt để Bắc Kinh cải thiện quan hệ với châu Âu, giữa lúc khối này vẫn tránh chọn phe giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Cụ thể, ông Ding Yifan, cựu phó giám đốc Viện Phát triển Thế giới thuộc Trung tâm Nghiên cứu Phát triển Quốc vụ viện Trung Quốc nhận định, ở mức độ nào đó, thỏa thuận AUKUS làm giảm lòng tin của các đồng minh châu Âu về cam kết hợp tác của Mỹ và Bắc Kinh có thể tranh thủ cơ hội để phát triển quan hệ gần gũi hơn với châu Âu. Đồng tình với ý kiến trên, ông Ding Jun, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu châu Âu thuộc Đại học Phúc Đáng ở Thượng Hải cho biết, xét về khía cạnh nào đó, Washington không quá bận tâm đến lợi ích của các đồng minh. Điều này có thể khiến châu Âu tăng cường tự chủ chiến lược hơn nữa. Không chỉ là cơ hội để Trung Quốc hàn gắn và thắt chặt quan hệ với các nước châu Âu, mặt khác thỏa thuận giữa Mỹ và Úc còn tạo động lực khiến Bắc Kinh tăng cường sức mạnh quân sự. Theo Ali Wine, nhà phân tích cấp cao tại Eurasia Group cho hay, nói với đài CNBC, ông dự đoán Bắc Kinh chắc chắn sẽ có đòn đáp trả động thái này. Họ sẽ đẩy nhanh nỗ lực hiện đại hóa quân đội, không để bị lép vế trước các nước phương Tây. Trong khi đó, Natalie Samhi, giám đốc điều hành nhóm nghiên cứu quân sự Ver Research cho hay, một số nước Đông Nam Á sẽ đặc biệt lo ngại về phản ứng của Bắc Kinh đối với thỏa thuận tàu ngầm. Bà nhận định với tờ South China Morning Post rằng nó có thể thúc đẩy Trung Quốc phát triển các phương án chống tàu ngầm phức tạp hơn và mở rộng khu vực hoạt động trên biển. Cả hai điều này sẽ không chỉ gây lo lắng cho Indonesia mà còn với nhiều nước Đông Nam Á khác. Vốn đã lo lắng về thế cạnh tranh gay gắt giữa Mỹ và Trung Quốc tại khu vực, giờ đây các nước ASEAN lại lo ngại về cuộc chạy đua vũ trang ngày càng khốc liệt giữa các cường quốc. Giới quan sát cho rằng dù bất đồng với Pháp có được dàn xếp và nỗi lo ở các nước châu Á sẽ được trấn an, nhưng nó vẫn cho thấy những thách thức ngày càng lớn với chính quyền Tổng thống Joe Biden trong nỗ lực tập hợp lực lượng đồng minh cùng chí hướng đối phó Trung Quốc. Quý vị đã vừa theo dõi điểm nóng trong ngày cùng FBNC, còn bây giờ sẽ là những cập nhật về tình hình chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, mới đây, Tổng thống Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres đã vừa cảnh báo Mỹ và Trung Quốc có thể sẽ đang tiến tới một cuộc chiến tranh lạnh mới. Ông kêu gọi hai nước nên cố gắng hợp tác, đàm phán giải quyết các thách thức, tìm cách hàn gắn những rạn nứt. Mặt khác, theo ông Guterres cũng đã cảnh báo những sự cạnh tranh không khoan nhượng giữa hai nước có thể cắt xẻ thế giới làm đôi với mỗi bên sử dụng hệ thống tiền tệ Internet và quy định tài chính riêng. Liên quan đến Trung Quốc, nước này đang cân nhắc mua thêm khoảng 30 trực thăng chiến đấu của Nga với tham vọng chấp thêm đôi cánh cho các tàu tấn công đổ bộ thế hệ mới, biến chúng thành những hung thần trên đại dương. Cụ thể, thì giới phân tích quân sự cho biết rằng việc thu mua trực thăng Ka-52K sẽ là thương vụ có giá trị lớn thứ ba của Trung Quốc. Điều này còn thể hiện sự hợp tác mật thiết giữa Bắc Kinh với Moscow cùng đối đầu trực diện với Washington. Mới đây, Nhật Bản, đồng minh quan trọng của Mỹ, vừa hối thúc châu Âu lên tiếng chống lại thái độ hung hăng của Trung Quốc. Tokyo khẳng định cộng đồng quốc tế cần phải răn đe sự bành trướng quân sự và những yêu sách chủ quyền phi lý của Bắc Kinh. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi, Trung Quốc đã tăng cường sức mạnh đáng gờm về chính trị, kinh tế và quân sự. Vừa qua, Taiwan News cho hay rằng nhiều chuyên gia quân sự đã dành lời khen cho tên lửa hành trình Hùng Phong 2E phát triển nội địa của Đài Loan. Theo đó, thì mục tiêu chính của tên lửa hành trình sẽ là tiêm kích và bệ phóng tên lửa, cũng như là các căn cứ quân sự khác nằm sâu trong đất liền Trung Quốc. Đáng chú ý, khi được tích hợp các hệ thống GPS quân sự của Mỹ, tên lửa Hùng Phong 2E sẽ có đủ khả năng thay đổi hướng giữa đường bay để tránh bị đánh chặn. Và cũng tại khu vực châu Á, theo truyền thông, cựu cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi không có bình luận gì đối với lời kêu gọi tổng nổi dậy chống lại chính quyền quân sự. Tuy nhiên, thì bà Suu Kyi cũng tuyên bố không bao giờ đi ngược lại với nguyện vọng của nhân dân. Trong một diễn biến khác, theo CNN, khi giám đốc Bill Burns của cơ quan tình báo trung ương Mỹ CIA đến Ấn Độ vào đầu tháng này, một cấp dưới của ông được cho là mắc hội chứng Havana bí ẩn và đã được hỗ trợ y tế khẩn cấp. Sự cố vừa qua không chỉ gióng lên một hồi chuông cảnh báo mà còn khiến cho bản thân giám đốc Burns cũng phải hứng chịu một cơn thịnh nộ của nhiều quan chức.
Theo tờ The Guardian, Úc có thể sẽ tạm thời thuê tàu ngầm từ Anh và Mỹ cho đến khi nước này có được tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân vào thập niên 2040. Bộ trưởng Tài chính Simon Birmingham khẳng định Úc sẽ không có vũ khí hạt nhân và những tàu ngầm tương lai cũng không được trang bị loại vũ khí này. Truyền thông hôm nay đưa tin Bộ Quốc phòng Anh vừa lên tiếng xin lỗi và tiến hành điều tra về vụ để lộ địa chỉ email của hơn 250 thông dịch viên người Afghanistan từng làm việc cho các lực lượng Anh. Sai sót này có thể khiến cho thông dịch viên mất mạng, nhất là những người hiện còn ở Afghanistan. Theo hãng tin AFP, Liên minh do Mỹ dẫn đầu đã tiến hành một cuộc không kích bằng máy bay không người lái tại tỉnh Idlib ở Syria và tiêu diệt một chỉ huy cấp cao của tổ chức cực đoan Al-Qaeda. Bộ Tư lệnh Trung ương Mỹ cho hay cuộc tấn công nhắm đúng đối tượng và không có dân thường nào thương vong. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Số người tử vong do Covid-19 ở Mỹ hiện đã cao hơn con số tử vong do đại dịch cúm Tây Ban Nha năm 1918-1919, ước tính vào khoảng 675 nạn nhân. Các nhà sử học đánh giá đại dịch Covid-19 là một bi kịch thảm hại nhất của nước Mỹ. Và cũng tại nước Mỹ, Tổng thống Joe Biden mới đây đã thông báo nước này có kế hoạch yêu cầu du khách nước ngoài phải được tiêm phòng đầy đủ trước khi nhập cảnh. Chính sách mới sẽ bắt đầu vào tháng 11. Theo đó, thì ngoài việc xuất trình bằng chứng tiêm phòng, những du khách phải xét nghiệm âm tính trong vòng 3 ngày. Vừa qua, thì hãng dược Pfizer và đối tác BioNTech cho biết rằng một loại vaccine của họ với liều lượng thấp hơn có thể dùng cho trẻ em từ 5 tới 11 tuổi. Loại vaccine này có liều lượng chỉ bằng 1/3 mức thông thường, không gây hại và có thể tạo ra phản ứng miễn dịch hiệu quả. Nhà Trắng mới đây bày tỏ lo ngại sau khi xuất hiện video cho thấy lực lượng biên phòng Mỹ ngồi trên lưng ngựa dùng roi quất vào người nhập cư Haiti ở biên giới miền Nam giáp với Mexico. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cho biết rằng tôi đã xem vài video như vậy, tôi không hiểu rõ về tình huống cụ thể, nhưng hành động đó là không phù hợp. Thưa quý vị, Cục Điều tra Liên bang FBI cũng mới đây đã đến ngôi nhà của bố mẹ Brian Laundrie ở bang Florida. Người đàn ông 23 tuổi này là hôn phu và cũng là đối tượng có liên quan đến cái chết bí ẩn của nữ blogger 22 tuổi Gatsby Petito. Hai người đã cùng nhau trong chuyến hành trình nhiều tuần, nhưng Petito bỗng nhiên mất tích, còn vị hôn phu thì trở về nhà một mình. Cảnh sát Ý và Tây Ban Nha vừa qua cho biết đã bắt giữ 106 người liên quan đến băng nhóm mafia chuyên rửa tiền và lừa đảo trực tuyến thu lời hàng triệu euro. Hầu hết các thành viên băng đảng này là người Ý, nhưng chủ yếu là các vụ bắt giữ đã tiến hành trên quần đảo Canary của Tây Ban Nha, theo cảnh sát Liên minh châu Âu Europol cho biết. Như thường lệ, tiếp tục chương trình là một số thông tin kinh tế nổi bật. Thưa quý vị, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen mới đây cũng đã cảnh báo một cuộc khủng hoảng tạo ra vì vỡ nợ sẽ kết hợp với thiệt hại từ đại dịch Covid-19, khiến cho thị trường rung chuyển và đẩy kinh tế Mỹ vào suy thoái trở lại. Bà mô tả thiệt hại kinh tế sẽ đổ xuống người tiêu dùng thông qua chi phí đi vay tăng cao và giá tài sản giảm. Reuters cũng đã vừa đưa tin Mỹ đã mở một cuộc điều tra với 30 triệu chiếc xe vì vấn đề túi khí. Cụ thể, thì Cơ quan Quản lý An toàn Giao thông Đường cao tốc quốc gia Hoa Kỳ đã phân tích kỹ thuật khoảng 30 triệu ô tô trên thị trường Mỹ thuộc các mẫu xe hơi ra đời trong các năm 2001-2019. Những chiếc xe ô tô này được lắp đặt túi khí Takata nghi bị lỗi. Mới đây, Ngân hàng Trung ương Venezuela đã thông báo kể từ tháng 10, ngân hàng sẽ lưu hành đồng tiền có mệnh giá mới. Theo đó, thì giảm 6 số 0 trên đồng nội tệ Bolivar hiện nay và nhằm đối phó với tình trạng lạm phát phi mã. Đây sẽ là lần thứ 3 chính phủ Venezuela tiến hành thay đổi mệnh giá của đồng nội tệ trong 13 năm vừa qua. Mới đây, ngân hàng JP Morgan cũng đã thông báo đang chuẩn bị cho ra mắt ngân hàng bán lẻ kỹ thuật số Chase tại Anh Quốc. Người đứng đầu của liên doanh trực tuyến này là Sanok Viswanathan hay cho hay rằng ngân hàng có kế hoạch mở rộng sang lĩnh vực cho vay và đầu tư cũng như là mở rộng sang các quốc gia khác nếu thành công, bắt đầu từ lục địa châu Âu. Ngày 20 tháng 9, chính phủ Anh đã triệu tập một cuộc họp khẩn cấp với các công ty năng lượng và các tổ chức tiêu dùng trong bối cảnh giá khí đốt tại quốc gia này đã tăng cao kỷ lục. Chính phủ Anh đang nỗ lực và sẽ làm mọi việc cần thiết để khắc phục vấn đề nhanh chóng nhất có thể, đảm bảo nguồn cung cần thiết và đảm bảo các công ty không bị tác động nặng nề. Thưa quý vị, như vậy là đúng như dự kiến, Apple rạng sáng nay cũng đã chính thức phát hành phiên bản cập nhật iOS 15 và iPadOS 15 mới nhất cho các thiết bị iPhone và iPad. Và iOS 15 cũng chính là từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 200.000 lượt tìm kiếm trên Google. Ngoài sửa một số lỗi hiện có thì hệ điều hành mới đi kèm với một loạt những tính năng mới như là khả năng FaceTime đến chủ sở hữu Android và Windows hay là lưu trữ bằng lái xe trong ví kỹ thuật số Apple Wallet.
Với iPhone, người dùng có thể thực hiện nhiều tác vụ trước đây chưa làm được, chẳng hạn như là iPhone có thể dùng để mở khóa cửa, mở khóa ô tô, gọi điện FaceTime với khả năng làm mờ phông nền, lọc tiếng ồn. Thiết bị cũng có thể nhận diện văn bản trong ảnh như là số điện thoại, email, ngày tháng để người dùng không cần gõ lại. Ngoài ra thì ứng dụng sức khỏe bổ sung cảnh báo ngã và chứng nhận tiêm vaccine Covid-19 cũng đã được đề cập đến. Được biết rằng là bản cập nhật có dung lượng hơn 3 GB, tương thích với toàn bộ các thiết bị chạy iOS 14 trước đây và bao gồm iPhone cũng như là iPod Touch. Trong đó thì iPhone 6s và iPhone 6s Plus từ năm 2015 cũng nằm trong danh sách được hỗ trợ. Đây cũng là lần đầu tiên một mẫu iPhone ra đời cách đây 6 năm vẫn có thể cài đặt được điều hành mới từ Apple. Quý vị đang cùng theo dõi điểm tin quốc tế và như thường lệ, phần cuối của chương trình ngày hôm nay sẽ là những giây phút thư giãn giải trí cuối ngày. Những ngày vừa qua, thủ đô Buenos Aires của Argentina có cơ hội sống trong bầu không khí vui tươi của giải vô địch tango thế giới. Với hơn 400 cặp đôi đến từ 25 quốc gia tranh tài, lễ hội tango năm nay có 2 hệ thống giải cho thể loại nhảy tango trong phòng và nhảy tango trên sân khấu. Dù ở thể loại nào thì các cặp vũ công cũng phải trải qua từ vòng loại tới chung kết. Với nhiều hoạt động như hội thảo, trình diễn vũ điệu, lớp học tango, Ngày hội tango năm nay tiếp tục tôn vinh và gìn giữ những giá trị của thể loại âm nhạc khiêu vũ từng được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể nhân loại năm 2009. Cuộc thi năm nay đặc biệt hơn vì diễn ra giữa đại dịch nên chỗ ngồi cho khán giả cũng được sắp xếp riêng và giãn cách. Ra đời cách đây trên 100 năm tại khu vực hạ lưu dòng sông Bạc, ngày nay điều nhảy đầy say đắm và mê hoặc này đã trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu tại các quốc gia Nam Mỹ và được phổ biến tới nhiều nước có nền văn hóa khác nhau như Nhật Bản, Hàn Quốc, Pháp, Úc, Đức. Ngày hội Tango Buenos Aires 2021 kéo dài đến hết ngày 25 tháng 9 tới. El paso adelante con este aplauso. La modalidad es la de siempre, la que venimos durante... Thưa quý vị, điểm tin quốc tế đến đây là kết thúc. Quang Huy cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai.